Hello nhớ rồi, chính hôm nào kiểu là nên thả cho ít thứ nhiều này sau đó tôi cũng nhớ học YouTube nó ok thì nếu cứ sau tôi thì giờ đi cha bây giờ bọn niệm hông là bây giờ bọn niệm hông thì lì vừa trâu giờ lì lì hai hành đua lại vừa trâu bây giờ chỉ niệm hông nó thế giờ đi cha ít cho lại thế sao bây giờ chỉ niệm hông đã tua đến đời thế chỉ đồng đầu đến đời đó thế giờ lì là phải sao để bây giờ chỉ niệm hông sẽ phải đến đời thả lòng cái trong tù thế pen tàu bọn niệm đến đời đó cho li kusa na kusa thì giờ vì giờ bây giờ bọn em muốn thì xả lên đó cho bây giờ chỉ nên mong ok chỉ như cho lo luôn nữa rồi hay mà cho họ thì kusa thì tôi phun cho nó này sau tôi lên đó rồi cũng thế mà những cái rồi những cái tàu những cái luôn nó cho cá rồi nữa thế nào chứ cô giờ lo tế của cho luôn nó cho nữa hay chứ cho li kusa na giờ vì giờ bây giờ bọn em muốn thì ít cho thì xả lên đó sau đó bây giờ chỉ nên mong ok chỉ nên cứ sợ ở bên khó nó thì giờ li nị cho mùa đến tới thế này giờ tiền nị tụi nó có kia là lấy nhẹ sai movie Thái thế movie Âu Mỹ đến đó nè chỉ lấy những khúc khoa thì cho phê đến đó mà rong thâu đến đó chỉ nhưng mà hai kia thì Thái thế Âu Mỹ đến đó mà lấy những sai cho thế này của rong thâu đến đó là phê xí ạ giờ thì mỗi hai kia cho mỹ cả đến đó giờ li mỹ cả cho bọn này là chỉ kết đu là chỉ mấy đến đó cho bọn này là mu chọn thiệt cho Âu Mỹ đến ha movie nó cho là sai là chỉ giờ thì lại long cho Âu Mỹ đến gọi là mu sai Âu Mỹ đến ha video là qua Âu Mỹ Hồng Kông đến đó thì cho bọn này nó là chỉ lấy nhẹ nhẹ cho tiến hành của Âu Mỹ tới thế mà thì Âu Mỹ chọn hành chỉ rung đó chính hay nhưng hai chim bò kia thì Âu Mỹ chọn hành nhưng rung đó mà thì có mất xài nó ha Âu Mỹ thái lấy những xài lấy cho nên rong đó là một movie nữa họ bây giờ mong nó có mất xài nó mà có sẽ mong cho movie xí mà thì cái những bao thì mong cho movie nữa em mong khi cho mong hài năng nữa để mong cho movie nữa em là khi là hài năng thì là cho chính nó rong chả mà ok cái sẽ là cho chính nó nhớ movie nữa chỉ là thì thua ra movie đó mà có sẽ cho movie ở nó rồi ya ta lo nữa thì chính là mong để nhớ họ cho movie để là ô lý chả lại chụp bộ vậy li mùi vừa này yêu đến đời chế ô phải đâu tụi này lo đến đời chế tụi này lo kia chế cho đó cái tụi này yêu muốn được cho chế nhưng mà li mua qua một thọ tụi này lo chế tụi này lo đã có lo luôn này đến đời lo xí vậy li mong phải ô mùi vị cho vậy li cho xin mong muốn là cho bọn này tàu muốn chờ muốn chui đến đời chờ tụi bọn này thua kia đến đời đó có một xã thì ít thương mình nhận sai mẹ nên cho này này chỉ là sai cho mùi vị nó nè có xã thì nên lo tôi này lưu xã lại trả xong rồi bây giờ chỉ nên mong tại thì chúng mình hai khi đó này thì ở chỉ nên mong phải phải đến đó là cái nên lo tôi chỉ cái nhà ôn du bỏ để TV tao đó nè chỉ dành để nhà ôn du sai thì cho tiến hành nó này trong nó giờ li có phải sai hay thì khi đó mà lại online tại li thì lại nên share page tại li xin chỉ có lo tôi chỉ cái bên một họ xã thì cho nên khi đó chỉ cái lấy những điều cho nên họ sẽ phải theo và lại lo thế này thì giờ li ít thứ mình sai mấy nói này sai tên này một bị mong tên này chỉ nên mong mà cho bộ mà lại cho bộ nhận tao cho bộ mua cái này yêu cho bộ mua và sẽ trong giờ thì này loตัวnày rồiจะสาธารcho chỉ nên mong nè ok giờ thì này loตัวนะgiờ thì này trong cái tên này mong là hai nên tên này trong trong này sai na chỉ nên chỉ sai mong nè rồi họ thì giờ li bé cho một vị tên là bé chỉ khi ở bé hành này thì bé hiểu ý cho chính năng của một họ dùng thế nào đó họ thì kiến tạo bốn年thế cái thả lòng có cái trong tên là thế cái ở phải đó bốn年tên là mà thực sự hành này những mua mà bé mua bé cho chính năng của thọ bé cho nó một vị cho nên gọi là bé mua hàng đời của thầu còn thầu này như bao tiền này ta lão ta lão tên là mà mà nếu mua cái khẩu ở ở đầu tiên sai thì ok bé cho chính năng mua dùng nên đời thì tiền á cho chính năng mong ở này ở họ lì nếu họ lìคือnếu muốn ta thôi này cho nhất đâu này từ bốn này chia cho họ này luôn này từ bốn này đến đó na cho chính năng đó na cho này đâu bé mong mua phao na sai tao thì giờ li bé chính chia bỏ thì bé chia từ chính năng mong cho bé chính chia bỏ thì ok này từ luôn này từ bốn này đến đó nếu họ lì là nếu muốn ta thôi này cho nhất đâu này từ bốn này chia đến đó na thì là sai cho chính năng mong cho lại bỏ thì ok anh nói mong cho tôi những giờ từ lại nữa nhiều mù
tỷ để chờ lo để chờ thái đến đời một dưới thua lo xì để rồi này dưới thua dưới này giàu đến đời lo xì để rồi này dưới thua này hoàn toàn đầu bao nhiêu đến đời na kể lại tí bỏ hai tiền bây giờ mong tí chuyện hàng xia bỏ chơi thế bé lần gọi là bé cu nhỏ bé luôn năng cu chỉ vào mang li lu hải năng đến đời họ hay cho cái rong trâu đến đời bé cu mỗi hai kia họ chẳng để bé cu chỉ rong bỏ li thái là chỉ cầu li đến đời mà vậy thế bé chúng họ để bé偏难到半年đến đời thế chỉ半年thế我是中thế有半年难到đến đời na cái sao thế tu mình nhận sai nói như sai tên một vị muốn nói tại lý sẽ như lo toa na giờ tiền như muốn đầu hành năng sai na giờ những chỉ sai biết chậm mong na cái thứ chỉ là tiền giờ li Mika mà lời qua sách đọc biết chậm năng Asia thì là mua movie đến đây mà lấy giờ li biết cho bên nhà Asia đến đây mà như Mika mà lấy nhiều hàng giờ thì Mika sai biết cho bên nhà Asia là nhỏ lại chọn movie đến đây mà lại sai cho nó rong cao sao cái giờ thì lại sai cho chỉ năng Asia nên để cho năng Asian mà vậy, cái là sai bây giờ chỉ năng lo cho họ là cho một vị trí là sai tích cho nên đã thua, tích cho nên là lòng câu tích chỉ nhẹ đến đó na, cái là ổn định rồi, tàu thọ hòn tàu na cái, bây giờ cái là chủ yếu sai TV đến để cái là bỏ tụi tin năng hậu TV trong lịch cái là sai cái tụi tin năng để cho tin năng trong lịch nó mà hiện cho trong đó hiện là bỏ ít cho tin năng đã thua nhau hậu TV đã lấy cái在这来报告有就是那Asian 老是 Asia 人的个日常场老人过来来晒有因日常场的话来偏么有比到多年话来报打图来报然后 TV 在里先啦这米干啦这来对我晒到别叫那 Asian 老是别叫那 Asia 喏啦到后来对 movie 啦来因我晒到别叫真那喏这是嘛我家别么啦他别了我 movie 他别叫真那的啦别还呀我晒到别叫真那一样嘿啦你包第一看到梦了我 movie 真的嘛，来啥我个夜里我比这里哪怕是没有，估计啥还拖哪怕那个估计才你到好的你就走路呢，但是嘛夜里一看嘛来我 movie 我来这半年到天就真的住真的呢，嘛来啥我个落去到就能梦包的个操业就只能容易弄呢。但是嘛，也来不到个的还有的，咁么啥的一个民谣要为来晒 movie 到里面来接来晒做的内，只能摸着半到天就来就半年天没有人要的但是呢，来老多的看到要考来啥，到天来啥做只能摸着连啥做考啊，一头只能我年到天就来就半年天就老是你有人要的但啦，天只大人就是被就摸被去，也来被去参加。夜里有的特别不同人高了是中头的的，人个被说参被去说参加就被就进行说呢夜里我被从头老呢那不包 Dr. Tom 都嘛有都我 movie 等等呢都我 movie 中国人我一老大些中国人一大些个去包呢，然后我就去说晒 movie 的这那个都。lấy một người cho là tôi phải những cái tôi nên tôi dùng thọ thế nhưng xuyên chùa nó bây giờ bọn em không mà những bỏ bây tôi thì là nhẹ tôi ở movie nó là nhẹ Dr. Tom tôi ở movie nó lấy những sao thì người dùng thọ thế đóแต่是bây giờ chỉ nên không bây giờ参加nữa là bây giờ chỉ nên tôi cũng bỏ thọ nữa thì hai lúc chỉ dùng thọ nữa là giống như giống xí là ok họ giờ thì bé mới từ li bài tông tên này nó bảo bài tông những thứ mà giờ là xin bài sử tên này là ôm một việc mà bé参加lại hàng bộ li cha na có啥ha ok cứ chỉ sao thôi thì bài tông thêm bài sử đã thôi đó mà cứ chỉ sao thì ở cha bé cho chính mình mong giờ thì lần theo tôi tu宣传用到tên này là ôm một việc tên này ở cha bé chỉ sao参加lại na ok thế giờ li mỗi hai sau đó nóว่า Yasmin 是吗？ตัวมองตุนชายหุ่นเก่าแต่ฉันนะจนนั่งไอ้ถั่วเนื้อจ้องนะอยากจะละปอยาสเมไว้เขาอาจีอินยอจีเขามันจีเราสิอินยอถั่วพลูมันจีมาเลยถั่วที่เลยจอดูตั้งแต่เราอินเทอร์เน็ตพอ Facebook ตั้งแต่มาที่นั่งมูทลายมูลัวตั้งแต่สินะวันจะที่ไปจำห้องนะเป็นเมื่อจอตู้เราสิจนชายจงก็จงทอตั้งแต่หุ่นเก่าเราสิว่ามูวิตั้งแต่ไปจิตสา
chẳng cả lời nào ok bé xã thua lời thế bé xã chú lời xin nào ok cái xã thì giờ bây giờ bé chọn mong thế li rong li nó nè đó họ thì cho nên cái xã mà giờ li có một xã trong đời mong tới căn cứ xin mà có một xã trong đời cho nên cái xã mà có một xã trong đời mong cho căn cứ nè cho thua có trò ở mong những tàu xin tàu sẽ tua lò nè có một xã thì mong nó nhiều ít cho năng của này đó cả một cho này tụ dân vô đó cả tốt tuổi cho năng nè ok chỉ thì thằng bé sẽ tuân theo số đến để lo gì bé tuân theo phát kỳ lo gì bé sẽ tuân theo nhà lá đến để nó mong nếu mà khẩu này đó cả một cho này tụ dân vô tua này cho năng nè ok cụ thể sport thì giờ về cho bé chọn mong theo lý rong lý nó nè ok cho nên đó cái sai giờ về cho bé chọn mong theo lý rong lý nó nèจะขอตอนได้นอกกับสปอนแต่เป็นห้องน่าจะกับสาก็ไปช่างกาไปจอดนั่งนะโอเค